Xin chào anh em mình xin được review cái thiết bị gọi là cái bàn đỡ của cái máy cắt đó các bạn. Trước đây thì mình muốn cắt một cái vật gì đó thì có một cái bàn cắt để cho cái đường cắt của mình nó được thẳng. Hôm nay mình thấy có một cái phát minh rất là mới gắn liền với cái máy cắt giúp chúng ta cắt cái đường cắt nó thẳng hơn và tránh được những rủi ro trong lúc mình làm việc đó các bạn. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết của cái sản phẩm này như thế nào các bạn nhé. Có kỹ của các bạn nha. Đây set hướng dẫn đi ráp ha. Rồi hôm nay mình sẽ review cho các bạn cái cách ráp luôn nha các bạn, để các bạn xem video này các bạn ráp cho nó nhanh, đỡ cái tốn thời gian. Rồi đầu tiên người ta xem cái sách hướng dẫn của nó ha, khá rườm rà đó các bạn, ốc vít quá trời luôn các bạn. Rồi một cái sơ đồ của nó đây. Rồi ta đặt cái bàn này ha. Rồi bắt đầu ta tiến hành làm đây ha. Ok, rồi các bạn cứ sắp những cái con ốc với những cái linh kiện kim chay như vậy cho mình các bạn. Rồi mình chuẩn bị là một cây phá 17 như các bạn, một cây kim ha. Lúc mình mua nó tặng cho mình 3 cây giác nhỏ này các bạn. Rồi ta tiến hành ráp nó nha các bạn. Rồi trước tiên mình ráp cái này trước nha các bạn. Các bạn mở ra các bạn thấy ở đây nó có một cái khe thế này ha. Bạn nhớ là cho nó nằm chính giữa hai cái khe nha các bạn, ở cái nằm chính giữa nha. Rồi các bạn khi bắt được hai ốc này vào rồi ha, thì các bạn thấy đây là nó có cái độ rơ nè các bạn, thì chúng ta sẽ chỉnh cho nó ha, sao cho ta khi ta đưa xuống sát như vậy ta nhìn là ta canh sao cho cái lưỡi cưa này nó song song với cái đường kẻ này nè các bạn. Nếu như ta thấy nó cúi xuống như vậy, người ta chỉnh cho ra ngoài chút xíu ha. Đó, canh khoảng này là vừa ha. Rồi ta canh khoảng này đi, đó thấy vừa rồi ta đưa lên trở lại, rồi ta giữ yên như vậy ha. Rồi ta dùng cái khóa 17 ta lóc tê lại các bạn, lóc tê con ốc bên trong nha. Rồi ta đưa xuống này, đó như vậy là nó rất là thẳng rồi nè các bạn. Khi mà cái vật cắt nó ra kẹp đây thì ta đưa xuống cắt, cái mặt cắt này sẽ rất là thẳng đó các bạn. Rồi ta lóc tê con ốc bên này luôn ha. Khóa được khóa 17 nha các bạn, rất là thẳng. Rồi bên trong này hồi nãy mình có bỏ hai con ốc chỗ này ha, thì hai con ốc chỗ này nè các bạn, ốc này mình sẽ nó con ốc này mình đưa sâu vào trong đây ha. Rồi ta vặn ở ngoài vô để cho nó chịu lại cái này, thì trong quá trình mà mình bật máy lên thì nó chịu lại, nó không có bị rung cái máy ha, làm cho cái máy nó êm ha. Nó có hai cái bát nhựa như này nè các bạn. Đó. Rồi ta dùng kềm để siết lại ha, vặn từ trên xuống ha, vặn thế nào nó chặt được thôi. Rồi ở trên này cũng vậy các bạn. Rồi
như là chặt rồi đó các bạn. Các bạn lưu ý ha, cái máy cắt á, thì thường mình thấy có nhiều cái máy cắt á, mà ngay chỗ này nè các bạn. Đây là cái máy cắt mình mua chính hãng, thành thử ra cái độ chuẩn của nó rất là cao và nó không có bị lông lay chỗ này đâu nha các bạn. Cái này khi mình đưa lên đưa xuống nó rất là chuẩn, nó cắt rất là chuẩn chứ nó không có bị lung lay. Nếu bạn nào mà mua nhầm cái hàng nó nháy thì nó chỗ này nó sẽ bị lung lay đó các bạn. Chỗ này thì mình lưu ý các bạn ha, nếu mà hàng như vậy thì các bạn nên đi đổi đi ha. Rồi, ok, vậy là mình đã ráp xong rồi đó các bạn. Các bạn thấy rất là đơn giản phải không ạ? Và chúng ta đưa cái vật liệu đây cắt rất là an toàn các bạn. Các bạn thấy không? Nó rất là an toàn ha. Rồi. Cái chỗ này á các bạn, nó còn có một cái rãnh bên trong này nữa nè. Người ta có thể dời bộ phận bên này qua bên này nha các bạn. Cho nên ba cái cây lục giác lúc nào ta cũng để chỗ này để người ta cần thì người ta dời, nó cũng chẳng có cản trở gì đâu các bạn. Chúng ta cất lúc nào ba cây lục giác này chúng ta cũng phải đem theo ha, kèm theo cái bàn này ha. Rồi ngoài ra thì nó còn hai cái lỗ chỗ này nè các bạn. Hai cái lỗ này thì nó sẽ cua cho mình khi mình muốn dời cái đây qua bên này thì mình sẽ, cái này nó chưa có toro đâu bạn, mình thấy nó chưa có răng gì hết trơn á, là mình sẽ mua cái cây toro khoảng 7 ly các bạn, mình turo lại ha. Rồi ngoài ra nó sẽ cua cho mình một cái lỗ chỗ này nè để mình có thể là mình đấu nó vào cái bàn luôn đó. Mình đấu nó vào cái bàn để cho cái này nó cố định một chỗ, mình khoan mình cắt nó chắc ăn hơn nha các bạn. Mình cảm thấy nó rất là an toàn các bạn, khi các bạn cắt gỗ gạch gì đó. Bây giờ mình thử nha các bạn. Rồi các bạn thấy sao? Rất là ok phải không các bạn? Buổi chia sẻ review cái giá đỡ của máy cắt đây là kết thúc. Mình cũng rất là chân thành cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu như có cái gì hay thì mình sẽ quay video để up lên cho các bạn cùng xem nhé. Xin thân ái chào các bạn.